우리가 빚진 자로서 하나님의 종이 될 수 있도록 인도해 주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài dẫn dắt chúng con để chúng con có thể sống làm một đầy tớ nô lệ của Chúa với đúng thân phận là người mắc nợ ân điển. 또 우리가 종된 삶을 살면서 먼저 종이 되셨던 예수님을 더욱 알고 깨달아갈 수 있도록 도와주시기 원합니다. Chúa ơi, chúng con mong muốn rằng Chúa ấy giúp đỡ chúng con để khi chúng con sống một cái cuộc sống làm đầy tớ cho Chúa thì chúng con sẽ càng nhận biết ra hơn nữa Đức Chúa Giêsu là đấng đã trở nên đầy tớ. 주님 우리의 삶 속에 늘 역사해 주셔서 바른 길을 보여주시고 그 길을 걸을 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài luôn làm việc ở trong đời sống của chúng con và dẫn dắt chúng con để chúng con có thể luôn bước đi trên đúng đắn theo con đường của Chúa. 우리가 주님의 일을 하고 있습니다. Chúa, hiện tại chúng con đang được làm công việc của Chúa. 우리에게 더욱 합당한 마음을 더해 주시고 Xin Chúa hãy ban cho chúng con có tấm lòng xứng đáng hơn nữa. 지혜와 능력을 더해 주셔서 이 복음을 전하는 이것이 또 주님의 능력으로 흥왕할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Chúng con mong muốn rằng Chúa ban thêm cho chúng con có năng lực và sự khôn ngoan để khi chúng con truyền giao tin lành của Chúa thì chúng con sẽ trải nghiệm được điều này được diễn ra đó chính là bởi quyền năng to lớn của Chúa. 한우의 교회 형제자매님들 각 가정마다 주님께서 함께해 주시고 Nguyện xin Chúa hãy ở cùng với từng gia đình của các anh chị em trong hội thánh Hà Nội. 평안한 가운데 주님을 섬길 수 있도록 인도해 주시기 원합니다. Chúng con mong muốn rằng Chúa dẫn dắt để các anh chị em có thể phục vụ Chúa trong sự bình an. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 사무엘 하 9장입니다. Chúng ta mở sách Samuel 2 đoạn 9 ạ. 사무엘 하 Samuel 2 ạ. 장 Samuel 2 đoạn 9 ạ. (1절입니다) Samuel 2 đoạn 9 câu 1 ạ. 다윗이 가로되 사울의 집에 오히려 남은 사람이 있느냐 내가 요나단을 인하여 그 사람에게 은총을 베풀리라 하니라. Bấy giờ David nói, nhà Saul có ai còn sống sót không? Ta muốn vì Jonathan mà làm ơn cho người ấy. (5절입니다) Câu 5 ạ. 다윗 왕이 사람을 보내어 로드발 암미엘의 아들 마길의 집에서 저를 데려오니. Vậy vua David sai người đến nhà Maki, con của Amiel ở Lodeba, đón người ấy về. 사울의 손자 요나단의 아들 무비보셋이 다윗에게 나와와서 엎드려 절하매 다윗이 가로되 무비보셋이여 하니 대답하되 주의 종이 여기 있나이다. Khi Mephibosheth, con của Jonathan, cháu Saul đến với David thì sấp mặt xuống đất mà lạy David gọi Mephibosheth, ông thưa dạ có đầy tớ bệ hạ đây. 다윗이 가로되 무서워 말라 내가 반드시 내 아비 요나단을 인하여 내게 은총을 베풀리라. 내가 내 조부 사울의 밭을 다 내게 도로 주겠고 또 너는 항상 내 상에서 먹을지니라. David nói với ông, đừng sợ, ta muốn làm ơn cho con vì Jonathan cha của con, ta sẽ trả lại cho con tất cả đất ai của Saul, ông nội con, và con sẽ luôn dùng bữa tại bàn ăn của ta. 저가 절하여 가로되 이 종이 무엇이간데 왕께서 죽은 개 같은 나를 돌아보시나이까. Mephibosheth cúi lạy và nói, đầy tớ bệ hạ là gì mà bệ hạ lại đoái đến một con chó chết như con đây. 예. 이 사무엘하는요 다윗이 왕이 된 이후에 이스라엘을 통치하는 내용으로 구성되어져 있습니다. Sách Samuel 2 thì được cấu thành từ những cái nội dung ghi chép lại về cái việc thống trị của David sau khi David lên ngôi ạ. 예. 그 중에 이제 사울의 손자 모비보셋이라는 사람에게 은혜를 베푼 그 내용이 사무엘하 9장에 나와 있죠. Và trong đó thì ở trong sách Samuel 2 thì có xuất hiện cái câu chuyện về việc David đã ban ơn cho Mephibosheth là cháu của Saul ạ. 예. 아마 이 모비보셋에 관련해서 말씀을 여러 번 들어보셨을 것 같아요. Và chắc là chúng ta cũng đã nghe nhiều những cái bài giảng liên quan đến Mephibosheth rồi ạ. 그리고 이 내용이 이제 어려운 내용이
때문에 Bởi vì đây không phải là một nội dung khó. 이렇게 성경을 읽으시는 가운데 아마 내용을 자세히 아실 거라 생각합니다. Nên là thầy nghĩ rằng khi mà mọi người đọc sách Kinh Thánh thì đọc cái nội dung này thì chắc mọi người cũng hiểu nội dung của 네, nó. 그래서 뭐 자세한 배경 내용은 좀 생략을 하고요. Thầy sẽ tóm lược lại cái bối cảnh đơn giản của nó. 예, 오늘은 이 무비보셋이 어떤 은혜를 받았는지 좀 구체적으로 생각을 해보도록 Và 하겠습니다. ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau suy nghĩ cụ thể hơn nữa về việc Mephibosheth là người đã nhận được những cái ân điển như thế nào ạ. 예, 8절에 보면 무비보셋은 죽은 개와 같은 사람이다 이렇게 말을 하고 있는데요. Ở trong câu 8 á, thì Mephibosheth đang nói mình chỉ giống như là một con chó chết ạ. 예, 이 표현대로 무비보셋은 아주 비참한 그런 상태에 처해 있었습니다. Và theo đúng như cái biểu hiện này thì thực sự lúc bấy giờ Mephibosheth đang ở trong một cái hoàn cảnh rất là tồi tệ ạ. 예, 이 무비보셋은 로드발 암미엘의 아들 마길의 집에 있었죠. Mephibosheth thì ở tại nhà của Magi, con của Amiel tại Lodeba. 예, 로디발이라는 곳은 이 지역 이름이거든요. Lodeba là tên của một khu vực ở đó ạ. 네, 4절에 Ở trong câu 4 ấy ạ. 예, 목장이 없다라는 뜻입니다. Và 목장이 없다. từ Lodeba này có ý nghĩa là không có trang trại, nông trại ạ. 예, 목장은 이제 초원에 있잖아요, 보통. Thường thì trang trại thì sẽ có đồng cỏ đúng không ạ? 예, 그러니까 황막한 땅이라는 거예요. Nhưng mà ở đây lại không có trang trại thì có nghĩa là đây là một cái vùng đất hoang vu ạ. 예, 무비보셋은 베냐민 지파 사람이죠. Mephibosheth là người thuộc bộ tộc Benjamin ạ. 그럼 베냐민 지파 식구들이랑 같이 살아야 Thế 되는데 thì đáng ra là Mephibosheth sẽ phải sống cùng với những người trong bộ tộc Benjamin ạ. 그렇게 살 수가 없어요. Nhưng mà Mephibosheth không thể sống được như vậy ạ. 숨어 있어야 되는 겁니다. Lúc bây giờ Mephibosheth phải sống ẩn náu ạ. 무비보셋은 신분 자체가 죄인이에요. Bởi vì chính cái thân phận của Mephibosheth là một tội nhân ạ. 예, 사울의 자손이라고 하는 직계 자손이라고 하는 그 자체가 죄인의 신분을 나타냅니다. Chính cái việc mà Mephibosheth thuộc cái dòng tộc, gia tộc của Saul thôi, con cháu của Saul thôi, thì đó cũng là cái thân phận là tội nhân rồi ạ. 그래서 숨을 수밖에 없는 거죠. Thế nên Mephibosheth không thể nào mà không ẩn náu đi được ạ. 네, 죄는 사람을 숨게 만들죠. Tội lỗi thì khiến con người ta ẩn náu đi ạ, ẩn trốn đi ạ. 아담아, 내가 어디 있느냐? Hỡi Adam, con ở đâu? 아담이 하나님의 음성을 피했습니다. Adam thì đã tránh đi cái tiếng giọng nói của Đức Chúa Trời ạ. 내가 벗었으므로 두려워하여 숨었나이다. Vì con đang trốn đi, con đang ẩn trốn đi bởi vì con trần truồng và sợ ạ. 네, 죄는 사람을 숨게 만들잖아요. Tức là tội lỗi khiến con người ta ẩn trốn đi ạ. 그 제가 이제 사이공교회 교회당에서 저녁에 부엌에 올라갔습니다. Lúc mà thầy ở nhà hội thánh Sài Gòn thì vào buổi tối thầy có đi lên trên nhà bếp ạ. 네, 불을 탁 켜니까요. Và khi mà mở đèn lên ạ, 바퀴벌레 한 마리가 있더라고요. thì thầy thấy là có một con gián ạ. 바퀴벌레 진짜 크잖아요. Mà con gián thì rất là to ạ. 근데 탁 불을 켜니까 Và khi mà thầy bật đèn lên một cái, 그 서랍장으로 그 서랍장이라고 해야 되나? 싱크대 그 안으로 팍 기어 올라가는 거예요. thì con gián nó đã leo luôn luôn lên vào trong cái chỗ dưới cái bồn rửa bát ấy ạ. 닫혀 있는 그 문 틈으로 팍 비집고 들어가더라고요. Tức là nó nhanh chóng chui vào qua cái kẽ cửa ấy, xong để chui vào bên trong đấy ạ. 이 벌레라는 것은 아담이 범죄한 이후에 생겼잖아요. 땅이 저주를 받아서 생긴 게 벌레입니다. Côn trùng á, 해충. côn trùng. 해로운 곤충. Những côn trùng có hại á thì là từ lúc mà sau khi Adam phạm tội lỗi ấy, thì cái sự nguyền rủa đó đã xảy đến ạ. 그 보통 해충들은요, 이 빛을 싫어하잖아요. Và thường thì côn trùng á, thì nó ghét ánh sáng ạ. 네, 어두운 데로 가는 겁니다. Nên nó hay đi vào trong bóng tối ạ. 야, 죄의 모습을 보는 것 같아서 Và khi mà thấy cái hình ảnh đó thì thầy thấy giống như mình đang thấy được cái hình ảnh của tội lỗi ạ. 제가 교훈을 받았었습니다. Nên là thầy đã rút ra được bài học như vậy ạ. 이 무비보셋은 Và Mephibosheth ạ, 구속사적 관점에서 죄인인 우리를 가리킨다고 볼 수 있어요. dựa trên cái về mặt cứu chuộc ạ, thì chúng ta có thể thấy Mephibosheth á, chính là tượng trưng cho những tội nhân ạ. 그리고 다윗은 심판자잖아요. 심판자. Còn David á, thì là thẩm phán đúng không ạ? 네. 그래서 하나님을 의미하는 겁니다. Thế là David là tượng trưng cho Đức Chúa Trời ạ. 그리고 요나단은 Rồi Jonathan ạ, 이 다윗과 무비보셋 사이에 중보자로 서 있죠.
Jonathan thì là người trung gian đứng giữa David và Mephibosheth đúng không ạ? 그래서 중보자 대신은 예수 그리스도를 의미한다고 볼 수 Thì 있습니다. chúng ta có thể thấy được rằng Jonathan là tượng trưng giống như là đấng trung gian vậy ạ. 이 다윗은요 은혜를 베푸는데 David thì đã ban ơn ạ. 보통 왕은요 자기 마음대로 할 수 있어요. Thường thì vua thì có thể làm tùy theo ý mình ạ. 살리고 싶은 사람을 살리고 죽이고 싶은 사람을 죽일 수 있습니다. Vua có cái quyền là có thể cứu sống cái người mình muốn cứu sống và có thể giết chết cái người mà mình muốn giết chết ạ. 그런데 다윗을 보면은 Nhưng mà khi mà nhìn vào David ạ, 어떤 심판을 할 때 thì khi mà David đưa ra cái sự phán xét nào đó, 자기 중심으로 심판하는 게 아니거든요. thì David không có lấy mình là trọng tâm để mà đưa ra sự phán xét ạ. 항상 하나님을 기준으로 심판했다는 것을 알 수가 Mà chúng ta 있습니다. có thể biết được rằng David đã luôn luôn đưa ra những cái sự phán xét lấy dựa trên cái tiêu chuẩn của Đức Chúa Trời. 다윗이 심판한 기준을 보면 하나님이 어떻게 우리를 심판하시는지를 알 수 있거든요. Vậy nên khi nhìn vào tiêu chuẩn phán xét của David thì chúng ta có thể biết được Đức Chúa Trời phán xét chúng ta như thế 다윗은요 nào. 항상 자기 기준이 아니에요. David thì luôn luôn không lấy cái tiêu chuẩn là bản thân mình ạ. 하나님의 기준으로 심판하는 겁니다. Mà David đã luôn phán xét dựa trên tiêu chuẩn của Đức Chúa Trời ạ. 이 사무엘하 4장에 Chúng 보시면은 ta mở sách ca Samuel 2 đoạn 4 ạ. 4장 Đoạn 4 ạ. 4장 5절입니다. Đoạn 4 câu 5 ạ. 부에롯 사람 림몬의 아들 레갑과 바하나가 행하여 볕이 쬐 때쯤에 이스보셋의 집에 이르니 마침 저가 낮잠을 자는지라. Hai con của Rimon người Beerot là Rekab và Baana đi đến nhà Ích-bô-sét vào ban ngày giữa lúc nắng nhất trong khi vua đang nằm nghỉ trưa. 레갑과 바하나는 이스보셋의 군장입니다. 군장. Rekab và Baana là tướng quân của Ích-bô-sét ạ. 이 당시에는 다윗 왕국과 그리고 사울의 왕국, 사울의 아들 이스보셋의 왕국이 있었습니다. Vào lúc bấy giờ thì có hai vương quốc, là một vương quốc Israel là của Ích-bô-sét, con trai của Saul cai trị, và vương quốc của David là Judah. 근데 이 레갑과 바하나 군장들이요 이스보셋의 머리를 베고 그 머리를 가지고 다윗에게 간 거예요. Nhưng mà Rekab và Baana này lại đi chém chặt đầu của Ích-bô-sét và đem đầu của Ích-bô-sét đến với David ạ. 8절입니다. Trong câu 8 ạ. 헤브론에 이르러 다윗 왕에게 이스보셋의 머리를 드리고 고하매 왕의 생명을 해하려 하던 원수 사울의 아들 이스보셋의 머리가 여기 있나이다. Họ đem đầu của Ích-bô-sét về Hebron dâng cho vua David và tâu với vua: đây là đầu của Ích-bô-sét, con của Saul, kẻ thù của bệ hạ, vẫn tìm hại mạng sống bệ hạ. Ngày nay Đức Giê-hô-va đã báo thù Saul và dòng dõi người cho bệ hạ là chúa tôi. 네, 이 사람들은요 다윗에게 칭찬을 받고자 다윗의 원수의 머리를 베어서 다윗에게 갔습니다. Những cái người này bởi vì muốn được David khen ngợi nên là đã chặt đầu và đem đầu của con kẻ thù của David đến trước David ạ. 그런데 다윗은요 이 군장들을 죽이죠. Nhưng mà David đã giết chết những tướng quân này đúng không ạ? 다윗의 기준으로 심판을 했다면은 Nếu như mà David đã phán xét theo như cái tiêu chuẩn của David 아마 큰 칭찬을 했을 겁니다. thì có lẽ là David đã khen ngợi hai tướng quân này 그리고 큰 상을 내렸을 겁니다. và có lẽ là cũng ban phần thưởng lớn cho ạ. 왜냐하면 두 왕국이 대립하고 있다니까요. Bởi vì hai vương quốc đang đối đầu với nhau mà, 전쟁을 하고 있다니까요. đang chiến tranh với nhau như thế ạ. 그리고 그 적국의 왕을 죽였으니 Rồi bởi vì những tướng quân này đã giết chết vua của đất nước địch rồi ạ. 다윗 입장에서 얼마나 기쁜 Thế là 소식입니까? ở phía lập trường của David đây là một cái tin vui biết bao ạ. 그런데 그렇게 안 했다는 거예요. Nhưng mà David đã không làm như vậy ạ. 사울 왕이 죽었을 때에도 Kể cả lúc mà vua Saul chết ạ, 다윗이 정말 진심으로 슬퍼하는 것을 볼 수 있습니다. thì chúng ta cũng có thể thấy được rằng David thực sự rất đau lòng, đau buồn ạ. 다윗은 자기 기준으로 판단하는 게 아니에요. David không phải là phán đoán dựa trên tiêu chuẩn của bản thân ạ, 하나님 중심으로 하나님 기준으로 판단하는 겁니다. mà David đã lấy Đức Chúa Trời làm trọng tâm và dựa trên tiêu chuẩn của Đức Chúa Trời mà phán đoán ạ. 우리가 어떤 일을 판단할 때도 Khi mà chúng ta phán đoán một cái vụ việc gì đó ạ,
항상 이 원칙을 대입하는 것이 좋습니다. Thì chúng ta luôn áp dụng cái quy tắc như thế này thì rất tốt ạ. 내 입장에서는요, Ở lập trường của mình ạ, 또 내 기준에서는 rồi ở tiêu chuẩn của mình ạ, 나한테 잘해주는 사람 좋겠죠. thì mình sẽ rất thích đối với những người nào mà đối tốt với mình, đúng không ạ? 네, 나랑 친한 사람 좋겠죠. Rồi mình cũng sẽ rất là thích những cái người nào mà thân với mình ạ. 그런데 그게 전부가 아니고요. Nhưng mà cái đó không phải là toàn bộ ạ. 예, 하나님의 눈으로 볼 수 있어야 됩니다. Mà chúng ta cũng cần phải có thể nhìn thấy được mọi việc ạ bằng con mắt của Đức Chúa Trời ạ. 하나님 기준에서는 Dựa trên tiêu chuẩn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 보실 때에는 Khi Đức Chúa Trời nhìn vào ạ, 예, 그렇게 판결하면 딱 맞아요. chúng ta đưa 실수하지 ra 않습니다. phán đoán như thế vậy thì chúng ta sẽ không bị mắc lỗi lầm ạ. 그리고 다윗은 언약을 반드시 지켰잖아요. Ba, chẳng phải là David là một người đã luôn giữ giao ước hay sao ạ? 언약을 근거로 해서 축복하는 겁니다. Tức là David đã dựa trên cái căn cứ là lời giao ước đó để chúc phước cho Mephibosheth ạ. 근데 사울은요. Mà Saul thì sao ạ? 예, 사울은 약속을 안 지켜요. Saul là một người không có giữ lời hứa ạ. 사무엘과 언약이 되어 있었죠. Saul thì có giao ước với Samuel rồi ạ. 예, 7일을 기다려야 돼 항상. Luôn luôn phải chờ đợi trong vòng 7 ngày ạ. 어떤 큰 국가적인 일이 있을 때 Và mỗi khi mà có một cái công chuyện lớn của đất nước ạ, 그 사무엘을 기다리게 돼 있어요. thì phải chờ đợi Samuel ạ. 근데 7일 기다리고 완전히 못 기다렸죠. Nhưng mà Saul không thể chờ trọn vẹn được 7 ngày ạ. 그리고 다윗과도 많은 언약을 세웠잖아요. Rồi chẳng phải là Saul cũng đã lập ra nhiều những cái giao ước với David hay sao ạ? 다윗에게 그 딸을 줬다가 뺏었다가 Saul hứa ban cho con gái cho David xong rồi sau đó lại lấy lại. 그리고 다윗이 사울을 죽이지 않고 놓아주었을 때에도 Rồi kể cả lúc mà David không giết Saul mà thả Saul ra cũng vậy ạ. 예, 그때도 다윗을 축복하는 말을 했거든요. Lúc đó thì rõ ràng là Saul cũng đã nói những cái lời chúc phước cho David ạ. 근데 또 마음을 바꿔서 다윗을 Nhưng mà 쫓아가. sau đó thì Saul lại thay đổi tấm lòng rồi lại đuổi theo để bám đuổi giết chết David ạ. 약속을 지키질 않아요. Saul không có giữ lời hứa của mình ạ. 근데 다윗은 다릅니다. Nhưng mà David thì khác ạ. 다윗은 약속을 지키는 사람이에요. David là một người giữ vững lời hứa ạ. 네. 그 사울이요. Thế nên là Saul ạ 기브온 민족을 죽이게 되죠. đã giết chết những người thuộc bộ tộc Gabaon một cách vô cớ, đúng không ạ? 네. 언약된 민족이거든요. 그 rõ ràng là 이스라엘과 người Gabaon là những người mà có giao ước với người Israel ạ. 네, 죽이지 않는 것을 언약을 했습니다. đã lập 여호수아 시대에. Vào cái thời đại của Giô-suê á, thì Israel đã lập giao ước với người Gabaon là sẽ không có giết chết người Gabaon ạ. 그런데 많은 시간이 지나서 사울은 그 민족을 죽였어요. Nhưng mà thời gian qua đi thì Saul lại giết chết dân tộc Gabaon ạ. 네, 그래서 이제 징계받는 내용이 나오는데 Thế là trong sách Kinh Thánh thì có xuất hiện cái nội dung là Saul bị trừng phạt ạ. 네, Bị 다윗은 xử phạt ạ. 언약을 무시하는 사람이에요. 다윗은 언약을 무시하는 사람입니다. 사울. Saul là một người không có giữ vững giao ước ạ. 그렇죠? Đúng vậy. 그래서 다윗은 하나님의 그림자가 되는 거예요. Thế nên là David thì trở thành hình bóng của Đức Chúa Trời ạ. 왜냐하면 하나님은 반드시 약속을 지키시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng nhất định sẽ tuân giữ lời hứa của Ngài ạ. 이 약속을 받는 거 참 중요한 겁니다. 약속 받는 거. Cái việc mà nhận được lời hứa cũng là cái điều rất quan trọng ạ. 예. 그리고 Và 다윗은요 선행을 행하는 사람. David là một người làm việc thiện ạ. 그리고 자기 본분을 지키는 사람. Và là một người giữ trọn cái bổn phận của mình ạ. 그런 사람들에게 은혜를 베풀었어요. David thì ban ơn cho những cái người mà giữ trọn cái bổn phận của mình ạ. 여기 사무엘상 Sách Samuel nhất 31절에 보시면은 câu 31 ạ. 음. 31절에 6절입니다. Sách Samuel nhất đoạn 31 câu 6 ạ. 사울과 그 세 아들과 병기든 자와 그의 모든 사람이 다 그날 함께 죽었더라. Như vậy, Saul với 3 con trai, người vác khí giới và tất cả thuộc hạ của vua cùng chết trong ngày hôm ấy. 여기
11절에 보시면은 Ở trong câu 11 ạ. 길르앗 야베스 거민들이 블레 사람들의 사울에게 행한 일을 듣고 Nhưng khi người Gia-be ở Galaad biết việc người Philippines đã đối xử với Saul, 모든 장사가 일어나 밤새도록 가서 사울과 그 아들들의 시체를 벳산 성벽에서 취하여 가지고 야베스에 돌아와서 거기서 불사르고 그 뼈를 가져다가 야베스 에셀나무 아래 장사하고 7일을 금식하였더라. thì tất cả những dũng sĩ lên đường đi suốt đêm, họ hạ thi thể của Saul và các con vua khỏi tường thành Bết-san rồi đem về Gia-be và thiêu các thi thể tại đó. 예, 이 길르앗 야베스 거민들이요 사울의 시신을 걷어서 장사해 줬거든요. Những người Gia-be ở Galaad á, thì đã nhận những cái thi thể của Saul và các con của vua về để chôn cất ạ. 그래서 나중에 다윗이 이 사람들에게도 축복을 합니다. Và sau này thì David đã chúc phước cho những người Gia-be ạ. 네, 그러니까 착한 일을 한 거잖아요. Bởi vì họ là những người đã làm việc thiện ạ. 그래서 이 하나님의 그런 심판 기준을 다 다윗이 설명하고 있는 겁니다, 사실은. Thế là sự thật thì cái 하나님의 심판 기준을 볼 수가 있는 거예요. 다윗의 모습을 통해서. thông qua hình ảnh của David chúng ta có thể thấy được cái tiêu chuẩn phán xét của Đức Chúa Trời ạ. 자, 사무엘하 Sách Samuel 2 ạ. 9장을 다시 돌아가 Chúng ta mở 보겠습니다. lại sách Samuel 2 đoạn 9 ạ. 여기 책갈피를 해 두시죠. Và kẹp cái sách Samuel 2 đoạn 9 lại nhé. 일절 Câu 1 ạ. 다윗이 가로되 사울의 집에 오히려 남은 사람이 있느냐 내가 요나단을 인하여 그 사람에게 은총을 베풀리라 하니라. Bấy giờ David nói, nhà Saul có ai còn sống sót không? Ta muốn vì Jonathan mà làm ơn cho người ấy. 6절 Câu 6 ạ. 예, 사울의 손자 요나단의 아들 무비보셋이 다윗에게 나와 엎드려 절하매 다윗이 가로되 무비보셋이여 하니 대답하되 주의 종이 여기 있나이다. Khi Mephibosheth, con của Jonathan, cháu Saul đến với David, thì sấp mặt xuống đất mà lạy. David gọi Mephibosheth, ông thưa, dạ có đầy tớ bệ hạ đây. 예, 7절입니다. Câu 7 ạ. 다윗이 가로되 무서워 말라. David nói với ông, đừng sợ. 예. 예, 다윗의 첫 마디는요 무서워 말라. Lời đầu tiên David nói với Mephibosheth rằng là đừng sợ ạ. 다윗은요 무비보셋의 마음을 잘 아는 거예요. Tức là David biết rõ, hiểu rõ được lòng của Mephibosheth ạ. 실제로 무비보셋은 이 죽음의 공포 속에서 살고 있었습니다. Bởi vì trên thực tế Mephibosheth đang sống ở trong cái nỗi kinh hãi, sợ hãi của cái chết ạ. 이 사무엘하 21장에 보시면은 Nếu chúng ta xem ở trong sách Samuel 사무엘하 2 21장에는 đoạn 21 ấy ạ. 이 사울의 자손들 7명이 죽는 그런 장면이 기록돼 있어요. Thì có ghi chép cái cảnh tượng là 7 người cháu của Saul đã bị giết chết ạ. 그러니까 사울의 자손들은요 Tức là con cháu của Saul ấy ạ, 언제든지 죽을 수 있는 상황에 처한 거예요. đang ở trong cái tình cảnh là bất cứ lúc nào cũng có thể bị giết chết ạ. 무비보셋은 그것을 잘 알고 있습니다. Và Mephibosheth cũng biết rõ điều này ạ. 그러니까 다윗의 음성이 Thế nên là cái tiếng của David ạ, 좋겠어요? thì Mephibosheth liệu có thể thích được không ạ? 두려운 겁니다. Cảm thấy sợ hãi đúng không ạ? 자, 우리가 누군가를 전도하면은 Khi mà chúng ta truyền giảng cho ai đó ạ, 그 전도를 좋아하지 않아요. thì người ta không thích việc truyền giảng đâu ạ. 네. 그러니까 하나님의 음성을 이렇게 처음부터 좋게 받는 사람이 없어요. Không có ai lần đầu tiên mà lại thích thích tiếp xúc với cái tiếng của Đức Chúa Trời ạ. 네, 다 부담스러워한다고요. Tất cả đều cảm thấy áp lực ạ 싫어하는 겁니다. và ghét ạ. 근데 주님이 우리를 부르시거든요. Nhưng mà Chúa thì kêu gọi chúng ta. 네, 무비보셋이 다윗을 찾아간 게 아니고 Không phải là Mephibosheth đã tìm đến David, 다윗이 무비보셋 찾아갔잖아요. mà chẳng phải là David đã tìm đến Mephibosheth hay sao? 우리가 구원받을 때도 마찬가지입니다. Lúc mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi cũng giống như vậy ạ. 하나님이 우리를 찾으신 거예요. Đức Chúa Trời đã tìm đến chúng ta 네, 그리고 우리를 부르신 겁니다. và Ngài kêu gọi chúng ta. 예수가 우리를 부르는 소리. Ờ, 예수가 우리를 부르는 소리. 그 음성 부드러워. Giê-xu đang êm dịu tha thiết kêu gọi mọi người, 다 kêu anh luôn 부르시는 với 거야. tôi hồi lai ạ. Tức là Chúa đang kêu gọi chúng ta.
그리고 우리가 전도하는 것도 하나님의 음성을 전하는 겁니다. Thế cái việc mà chúng ta truyền giảng là chúng ta cũng đang truyền giao đi tiếng của Đức Chúa Trời ạ. 근데 그것을 좋아하지 않는다니까요. Nhưng mà người ta thì không thích điều đó ạ. 다윗은 은혜를 베풀기 위해서 무비보셋을 불렀습니다. David đã kêu gọi Mephibosheth để ban ơn cho Mephibosheth ạ. 네. 사무엘하 21장을 보시면요. Chúng ta mở sách Samuel 2 đoạn 21 ạ. 사무엘하 21장에 Sách Samuel 2 đoạn 21 ạ. 칠 절입니다. Đoạn 21 câu 7 ạ. 그러나 다윗과 사울의 아들 요나단 사이에 서로 여호와를 가리켜 맹세한 것이 있으므로 왕이 사울의 손자 요나단의 아들 무비보셋은 아끼고 David dung tha Mephibosheth, con trai của Jonathan, cháu của Saul, vì lời thề mà David và Jonathan, con trai của Saul đã lập với nhau trước mặt Đức Giê-hô-va. 그리고 사울의 자손 7명을 목매에 달아서 죽이는 그런 내용이 기록되어 있는데요. Rồi phía sau thì có ghi chép lại cái nội dung là 7 người con cháu của Saul thì đã bị bắt rồi treo cổ chết ạ. 예. 무비보셋의 생명은 아꼈습니다. Nhưng mà mạng sống, tính mạng của Mephibosheth thì đã được giữ lại ạ. 다윗이 무비보셋에게 주었던 은혜 첫 번째는요 생명을 보장했다는 거예요. Cái ân điển thứ nhất mà David đã ban cho Mephibosheth đó chính là việc được bảo toàn tính mạng ạ. 예, 이것이 축복입니다. Đây chính là sự chúc phước đấy ạ. 생명을 보장해 줬어요. Đã bảo toàn cho tính mạng của Mephibosheth đấy ạ. 사울의 자손은 항상 불안감 가운데 살 수밖에 없습니다. Con cháu của Saul thì không thể nào mà không sống ở trong cái sự bất an được ạ. 예. 우리도 생명을 보장받았죠? Chúng ta cũng đã nhận được cái sự bảo chứng, bảo toàn cho tính mạng của mình rồi đúng không ạ? Sự sống của mình rồi đúng không ạ? 요한 1서 2장을 보세요. Chúng ta mở sách Giăng Nhất đoạn 2 ạ. 요한 1서 2장 Giăng Nhất đoạn 2 ạ. (25절입니다) Giăng Nhất đoạn 2 câu 25. 예, 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc nhé. Và 그가 sự sống đời 우리에게 đời là điều 약속하신 chính Ngài đã 약속이 hứa cho chúng 이것이니 ta. 곧 영원한 생명이니라. 하나님이 우리에게 주신 축복 첫 번째는 영원한 생명입니다. Sự chúc phúc đầu tiên mà Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta đó chính là sự sống đời đời ạ. 예. 지금 우리는 안전한 나라에 살고 있기 때문에 Bởi vì bây giờ chúng ta đang sống ở trong một cái quốc gia an toàn ạ. 생명의 위협이 별로 없죠. Nên là chúng ta không có gặp phải những cái tình cảnh nguy hiểm đến tính mạng của mình đúng không 근데 ạ? 전쟁 중인 나라들이 지금 많이 있습니다. Nhưng mà hiện bây giờ có những quốc gia đang ở trong chiến tranh ạ. 그런 나라에 살면 얼마나 불안하겠어요. Khi mà sống ở trong những cái quốc gia đang xảy ra chiến tranh thì vậy thì sẽ cảm thấy bất an biết bao ạ. 우리 인근에 미얀마라고 하는 나라도요. Ngay cả cái quốc gia Myanmar ở lân cận với chúng ta ạ, 쿠데타가 일어나서 đã xảy ra một cuộc đảo chính ạ. 군대가 나라를 통치하고 있습니다. Và quân lính thì đang thống trị đất nước ạ. 예. 언제 군대로 끌려갈지 몰라요. Và cũng không biết khi nào mình sẽ bị người lính bắt đi ạ, quân lính bắt đi ạ. 예. 그 전쟁터에 나가면 쉽게 죽잖아요. Mà khi mà đi ra mặt trận ở trên chiến trường thì dễ tử vong đúng không ạ? 그런 상황에 놓여 있다고 한다면은 Nhưng mà chúng ta hãy tưởng tượng xem nếu như mà mình bị rơi ở trong cái hoàn cảnh như thế vậy ạ, 이 안전을 보장받는다는 것이 얼마나 귀한 것인지 알 수 있습니다. thì chúng ta có thể biết được rằng cái việc mà được bảo toàn cho cái sự an toàn của mình ạ, bảo toàn tính mạng và ở trong sự an toàn là điều quý báu biết bao nhiêu ạ. 아프가니스탄이라고 하는 나라가 있습니다. Có một cái đất nước tên là Afghanistan ạ. 네. 그 아프가니스탄에 미국이 전쟁을 지원해 줬어요. Và cái quân của Mỹ ấy, thì đã điều lực lượng quân lính của mình qua cái đất nước Afghanistan này để giúp đỡ ạ. 20년 동안 군대를 파견해서 거기서 싸웠습니다. Và trong vòng 20 năm quân lính của Mỹ đã giúp đỡ cho Afghanistan ở đấy giúp đỡ để đấu tranh lại ạ. 근데 전쟁이 안 끝나는 거예요. Nhưng mà chiến tranh mãi không xảy ra, không kết thúc ạ. 4년 전에 이제 철수를 했습니다. 철군을 했습니다. Thế là 4 năm trước thì quân Mỹ đã rút quân về ạ. 그랬더니 탈레반이라고 하는 반정부 단체가 그 나라를 금방 장악을 했습니다. Thế là có một nhóm vũ trang tên là Taliban là cái quân phản chính phủ đã nổi lên và chống lại ạ. Và 가장 먼저 죽이려고 하는 것이 미군과 협력했던 사람들 죽이려고 하는 거예요.
và chiếm lãnh được cái đất nước đó. Và những cái người đầu tiên mà những cái người này muốn giết đó chính là những cái người đã từng liên minh và giúp đỡ cho quân Mỹ ạ. 그 아프가니스탄에 미군을 도왔던 사람들 있잖아요. Chẳng phải là trong số những người ở đất nước Afghanistan thì có những cái người đã giúp đỡ cho quân Mỹ hay sao ạ? 뭐 대사관에서 일했던 사람들도 Ví dụ 있고 như là cũng có những người mà làm việc ở đại sứ quán này, 여러 가지 협력을 했던 사람들. hay là nhiều người liên hiệp lại với quân Mỹ. 그 사람들이 이제 숨어가지고 인터넷에 도와달라고 하는 거예요. Những người đó thì ẩn trốn đi ở một nơi rồi thông qua mạng ạ để mà cầu xin giải cứu cứu sống ạ. 미국이 큰 비행기, 군용 비행기를 보냈잖아요. Thế nên chẳng phải là Mỹ đã gửi một cái máy bay hạng lớn để giải cứu họ 그래서 hay sao? 미국과 관련된 있었던 모든 사람들을 언제 어디로 탁 모아서 Thế nên là đã tập hợp lại được tất cả những cái người mà có liên quan đến Mỹ và hỗ trợ cho Mỹ đó ở một cái nơi rồi chở họ đi ạ. 탈출을 시켜줬어요. Đã giúp đỡ họ có thể thoát ra khỏi đất nước này ạ. 생명을 건져준 겁니다. Tức là đã giải cứu tính mạng của họ đấy. 그렇죠? Đúng không ạ? 자, 그래서 우리도 사실은 우리가 지옥 갈 운명에 처해 있었고 Sự thật thì chúng ta cũng vậy ạ. Chúng ta đã từng ở trong cái hoàn cảnh là ở trong địa ngục ạ. 우리가 죽음의 문제를 해결하지 않고 Nếu như chúng ta không giải quyết được cái vấn đề cái chết ạ. 이 문제에 사로잡혀 있다면요 얼마나 두려운지 몰라요. Và nếu chúng ta cứ bị trói buộc bởi cái vấn đề này ạ thì sẽ cảm thấy sợ hãi biết bao ạ. 결코 평안할 수 없습니다. Tuyệt đối sẽ không thể cảm thấy bình an được ạ. 생각을 안 해서 평안한 거예요. Bởi vì là không nghĩ đến nên là mới cảm thấy bình an thôi. 그런데 자기의 운명을 알면 Nhưng mà khi mà biết được vận mệnh của mình là gì rồi ạ 절대 평안할 수 thì 없습니다. tuyệt đối sẽ không thể nào mà cảm thấy bình an được ạ. 그런데 예수 그리스도께서 Nhưng mà đấng Christ Jesus ạ 우리를 구원해 주셨습니다. đã cứu rỗi chúng ta. 우리가 지금 죽어도요 Và kể cả ngay bây giờ chúng ta chết đi chăng nữa 영원한 천국에 갈 수 있습니다. thì chúng ta cũng có thể vào được vương quốc thiên đàng đời đời. 생명을 보장받았기 때문에 그래요. Bởi vì sự sống của chúng ta đã được Chúa bảo đảm cho rồi nên là chúng ta mới như thế vậy ạ. 이게 진짜 큰 은혜입니다. Thế nên đây là một cái ân điển rất lớn ạ. 우리가 비록 신앙생활 잘 못해도요. Cho dù là có những lúc chúng ta không thực hiện đời sống đức tin tốt 혹은 죄를 짓고 넘어질 때에라도 rồi cho dù là cả lúc mà chúng ta phạm tội lỗi và bị vấp ngã 징계를 받는다 할지라도 thì cho dù chúng ta có bị Chúa xử phạt đi chăng nữa 구원받았다는 거 생각하면 기쁘거든요. nhưng mà chỉ cần nghĩ đến cái việc là mình đã nhận được sự cứu rỗi thôi thì là mình cũng đã cảm thấy vui mừng rồi ạ. 그게 얼마나 다행인지 몰라요. Và cái việc mình đã nhận được sự cứu rỗi đó là một điều may mắn biết bao nhiêu đối với bản 내가 thân. 구원을 받았다는 것이 정말 큰 일인 겁니다. Thế cái việc mà mình đã nhận được sự cứu rỗi là một cái việc rất lớn ạ. 그게 주님이 주신 은혜입니다. 은혜. Đấy chính là cái ân điển mà Chúa đã ban cho chúng ta. 그리고 무비보셋이 받은 두 번째 은혜는 Và cái ân điển thứ hai mà Mephibosheth đã nhận được là gì ạ? 위로거든요. 위로. Đó là sự an ủi ạ. 무서워 말라 이러잖아요. Chẳng phải David đã nói rằng đừng sợ hay sao ạ? 다윗이 왜 그런 말을 합니까? Tại sao David lại nói lời đó ạ? 무비보셋이 무서워하고 있다는 거 아는 거예요. Đó là bởi vì David biết được rằng Mephibosheth đang sợ hãi ạ. 다윗은 자기도 죽을 뻔했잖아요. Chẳng phải là David cũng đã suýt chết hay sao ạ? 사울에 의해서 13년 동안이나 쫓겨다녔습니다. Trong suốt 13 năm David đã luôn bị Saul bị truy sát đuổi theo ạ. 다윗도 은둔 생활했습니다. Và David cũng đã phải sống một cái cuộc đời ẩn dật ạ. 고향에 살 수가 없었어요. Không thể sống được ở quê hương của mình ạ. 사울이 잡아가지고 죽이려고 하니까요. Bởi vì lúc đấy Saul cứ muốn truy sát để giết chết David ạ. 그런데 그 다윗의 그 말 한마디가요. 무비보셋에게 큰 안도감을 줬을 겁니다. Nhưng mà cái lời David đã nói ra đã đem lại cái sự an tâm rất lớn cho Mephibosheth ạ. 우리가 하나님에 대해서 배우면요. 두려운 마음이 듭니다. Khi mà chúng ta học về Đức Chúa Trời thì chúng ta sẽ có cái tấm lòng cảm thấy sợ hãi ạ. 그리고 지옥에 대해서 알면요. 더 두려워지죠. Và khi mà biết đến địa ngục rồi thì sẽ càng cảm thấy sợ hãi hơn ạ. 예수님은 두려워 말고 믿기만 하라. Đức Chúa Giêsu thì đã nói rằng đừng sợ chỉ cần tin ạ. 회당장 야이로의 딸을 고쳐주셨을 때 그런 Lúc mà 말씀하셨는데 Đức Chúa Giêsu đã cứu sống con gái của viên đội trưởng Giai-ru thì Đức Chúa Giêsu đã nói cái lời đó ạ. 복음의 메시지는요. 우리를 안심시켜 주잖아요. Chúa đã giải cứu chúng ta bằng tin lành và đã giúp cho chúng ta được an tâm rồi ạ. 내 죄를 안개에 사라짐 같이 도말하였으니 너는 내게로 돌아오라. Ta đã xóa sự vi phạm của con như mây dày đặc và tội lỗi con như đám mây, hãy trở lại cùng ta. 성경에 많은 복음의 메시지가 있습니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì có rất nhiều những cái thông điệp về tin lành ạ.
우리의 두려움을 이 복음의 메시지는 그 두려움 없애줍니다. Và những cái thông điệp của Tin lành này ạ, giúp cho chúng ta xóa bỏ đi được những cái nỗi sợ ạ, 예, 우리의 마음을 평강하게 합니다. giúp cho tấm lòng của chúng ta được bình an ạ. 예, 그죠? Đúng không ạ? 그리고 다윗은 무비보셋의 마음을 잘 알아주잖아요. Và chẳng phải là David thì đã hiểu rõ tấm lòng của Mephibosheth hay sao ạ? 우리 예수님도 Và 우리의 Đức Chúa 마음을 다 알아주십니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng vậy, Ngài cũng biết rõ tấm lòng của chúng ta. 히브리서 4장 Chúng ta mở sách Hebrew đoạn 4 ạ. 히브리서 4장 Hebrew đoạn 4 ạ. 15절입니다. Hebrew đoạn 4 câu 15 ạ. 우리에게 있는 대제사장은 우리의 연약함을 체휼하지 아니하는 자가 아니요 모든 일에 우리와 한결같이 시험을 받은 자로되 죄는 없으시니라. Vì chúng ta không có một thầy tế lễ thượng phẩm chẳng có thể cảm thông sự yếu đuối chúng ta, nhưng có một thầy tế lễ bị cám dỗ đủ mọi cách như chúng ta, song chẳng phạm tội. 예, 우리 예수님은요 우리를 체휼하신다. Đức Chúa Giêsu của chúng ta thì cảm thông cho chúng ta. 예, 주님은 실제 육체를 입고 이 땅에 사셨기 때문에 Bởi vì trên thực tế Chúa đã mặc lấy thể xác con người và đã sống ở trên đất này ạ. 우리가 겪고 있는 많은 어려움들 다 아십니다. Thế nên là Chúa biết hết nhiều những cái khó khăn mà chúng ta đang phải trải qua. 예. 여기 체휼이라는 단어가 있는데요. Ở đây có từ cảm thông ạ. 예, 긍휼 Thương xót. 비슷하죠. 긍휼이라는 것은 불쌍히 여기는 마음이잖아요. Cảm thông với cái từ thương xót, cái từ thương xót có nghĩa là đem theo cái tấm lòng thương cảm, đúng không ạ? 근데 체휼이라는 것은 한자어인데 Nhưng mà cái từ cảm thông ở đây theo cái tiếng Hán ấy 체는 몸을 말하는 거거든요. thì nó có nói về cái từ thể liên quan đến thể xác ạ. 아마 이제 뭐 영어 번역본이나 베트남어 번역본에는 공감하다 이 정도로 번역이 됐을 겁니다. Có lẽ là Kinh Thánh tiếng Việt với tiếng Anh thì chỉ dịch sang thành một cái từ là cộng cảm, đồng cảm, cảm thông 그죠? thôi ạ. Đúng không ạ? 근데 체휼은 몸으로 느끼는 거거든요. Nhưng mà cái việc 몸체입니다. mà 몸체. theo từ Hán á, thì nó có ý nghĩa là cảm nhận được bằng cái cơ thể này ạ. 그렇죠? đúng 그러니까 ạ. 누군가의 그런 고통을 Tức là 공감하는 것뿐만 아니라 không phải là chỉ đồng cảm với cái sự khốn khổ của ai đó đâu ạ. 같이 느껴버리는 거예요. Mà bằng cái cơ thể này là cảm nhận được luôn như thế ạ. 그러니까 공감하는 것보다 훨씬 더 높은 이야기잖아요. Và cái từ cảm thông này thì nó có ý nghĩa rộng hơn với cái từ là đồng cảm, đúng không ạ? 예, 우리 예수님이 Đức Chúa Giêsu của chúng ta, 우리를 체휼하시는 겁니다. Ngài cảm thông chúng ta. 예, 우리의 어려움을 정확하게 이해하실 뿐만 아니라 Ngài không chỉ hiểu rõ cái khó khăn của chúng ta, 예, 그 어려움에 같이 동참하고 있습니다. mà Ngài còn đang cùng tham dự vào cái sự khó khăn đó với chúng ta. 그러니까 위로가 되는 거예요. Thế nên chúng ta mới cảm thấy được an ủi ạ. 병에 걸린 사람에게 가장 위로되는 것은 같은 병을 경험한 사람의 말이 위로가 될 겁니다. Đối với một cái người đang bị mắc bệnh ạ, thì cái lời an ủi của một cái người đang mắc cùng một cái căn bệnh, đã từng mắc một cái căn bệnh giống như cái người đang bị mắc bệnh này ạ, thì sẽ được an ủi rất lớn ạ. 왜냐면 그 사람은 체휼이 가능하거든요. Bởi vì cái người đã từng mắc bệnh này rồi thì có thể cảm thông được cho người bị mắc bệnh này ạ. 경제적으로 어려울 때에도 Kể cả lúc mà gặp phải cái tình cảnh khó khăn về mặt kinh tế ạ, 정말 어려움을 겪은 그 사람의 말이 위로가 되지 않겠어요? thì lời nói của những người mà đã từng trải qua cái hoàn cảnh rất là khó khăn đó thì sẽ an ủi được cho cái người đang gặp phải 거기에 cái tình cảnh này. 체휼이 들어가 있기 때문에 Tại vì 그렇습니다. tại đó có cái sự cảm thông cho nên mới như vậy ạ. 주님은 우리를 체휼하시는 분이에요. Chúa là đấng cảm thông cho chúng ta. 우리의 어려움을 다 알고 계십니다. Ngài biết hết mọi khó khăn của chúng ta 그리고 다 겪으셨어요. và Ngài đã trải qua hết mọi khó khăn 우리 đó. ạ. 육체가 연약하지 않습니까? Chẳng phải là thể xác của chúng ta yếu ớt hay sao ạ? 예수님도 연약한 육체를 갖고 계셨어요. Đức Chúa Giêsu Ngài cũng đã mặc lấy cái thể xác yếu ớt ạ. 예, 예수님의 몸은 건강하지 않으셨을 것 같아요. Và thầy nghĩ rằng thể xác của Đức Chúa Giêsu thì không được khỏe mạnh ạ. 예. 우리가 때로는 병약할 때도 많이 있잖아요. Chẳng phải đôi lúc chúng ta cũng bị yếu đuối hay sao ạ? 예. Bị yếu, bị bệnh tật ấy ạ. 마음은 이렇게 하고 싶은데 몸이 안 따라줄 때도 많이 있습니다. Chẳng phải là có những lúc mà tấm lòng thì mình muốn làm cái này cái kia, thế nhưng mà cơ thể của mình thì lại không làm theo được ạ. 그리고 우리가 정욕으로 인해서 넘어질 때도 많이 있잖아요. Rồi chẳng phải là có nhiều lúc chúng ta bị sa ngã, vấp ngã bởi cái dục vọng của thể xác hay sao ạ?
주님도 한결같이 시험을 우리와 같이 받으셨다고 했습니다. Trong sách Kinh Thánh thì đã nói rằng Chúa đã bị cám dỗ đủ mọi cách như chúng ta. 주님도 마귀의 시험 받으셨잖아요. Chẳng phải là Chúa đã bị ma quỷ thử thách hay sao ạ? 예. 40일 동안 Trong vòng 광야에서 42 ngày ạ. 마귀의 시험 받으셨죠? Ở tại hoang mạc thì Đức Chúa Giêsu đã bị 40 ngày à thầy? 네. Sa-xít gì? 네. Đức Chúa Giêsu đã bị ma quỷ thử thách trong vòng 40 ngày tại hoang mạc ạ. 육신의 정욕, 안목의 정욕, 이생의 자랑. 아담이 시험 받았던 것처럼 하와가 선악과 시험 받았죠? Giống như việc mà Adam và Eva đã chịu thử thách về trái của cây biết điều thiện và điều ác ạ. 먹음직하고 Thì trông có vẻ ngon, 보암직하고 đẹp mắt và làm cho quý, 지혜롭게 할 만큼 탐스러운 열매인지라. vì làm cho mình khôn ngoan ạ. 예? 예수님도 시험 받으셨잖아요. Chẳng phải Đức Chúa Giêsu ngài cũng đã chịu cái sự thử thách giống như vậy hay sao? 천하를 다 보여주고 Ma quỷ đã cho Đức Chúa Giêsu thấy cả thiên hạ này ạ. 예, 이 천하를 다 주겠다고 유혹했습니다. Và ma quỷ cám dỗ Đức Chúa Giêsu rằng sẽ ban hết mọi thứ thiên hạ này cho Đức Chúa Giêsu 그 ạ. 똑같은 시험이거든요. Đấy là một cái sự thử thách giống y 자, như vậy. 우리에게도 Giống y nhau. 똑같은 시험이 주어지잖아요. Và chẳng phải là những cái thử thách giống y như vậy cũng được ban cho chúng ta hay sao? 그러니까 주님은 먼저 그 시험을 통과하셨기 때문에 Bởi vì Chúa đã thông qua cái thử thách đó, 우리를 응원하시는 겁니다. thế nên là ngài mới đang cổ vũ chúng ta. 진심으로 우리가 승리하길 원하시는 겁니다. Và Chúa thực sự mong muốn rằng chúng ta giành thắng lợi ạ. 우리의 마음을 알고 계시는 거예요. Chúa biết rõ lòng của chúng ta đấy ạ. 그것이 모비보셋이 받았던 은혜입니다. Và đấy chính là cái ân điển mà Mephibosheth đã đón nhận được ạ. 그리고 Và 세 번째는요, 축복을 실제로 받죠. trên thực tế cái điều thứ ba là Mephibosheth đã nhận được sự chúc phúc trên thực tế đúng không ạ? 사무엘하 9장 Chúng ta mở lại sách Samuel 2 đoạn 9 ạ. 7절입니다. Câu 7 ạ. 9장 7절. Sách Samuel 2 đoạn 9 câu 7 ạ. 다윗이 가로되 무서워 말라 내가 반드시 내 아비 요나단을 인하여 내게 은총을 베풀리라 내가 내 조부 사울의 밭을 다 내게 도로 주겠고. David nói với ông, đừng sợ, ta muốn làm ơn cho con vì Jonathan cha của con, ta sẽ trả lại cho con tất cả đất đai của Saul ông nội con, và con sẽ luôn dùng bữa tại bàn ăn của ta. 사울이 갖고 있는 그 재산을요 다 무비보셋에게 넘겨주었습니다. David đã chuyển toàn bộ mọi tài sản mà Saul đã từng có cho Mephibosheth ạ. 사울이 40년간 이스라엘 다스렸잖아요. Chẳng phải là Saul đã cai trị Israel 40 năm hay sao? 그러니까 이 사울이 소유했던 밭이요 땅이 엄청 많았을 겁니다. Thế nên đất đai cũng như là ruộng mà Saul đã sở hữu rất là nhiều ạ. 그 모든 재산이 다윗 왕가로 다 흡수됐는데 Tất cả mọi cái tài sản của Saul đó thì đều bây giờ là thuộc về quyền sở hữu của David ạ. 예, 그 사울이 갖고 있었던 그 재산을 모비보셋에게 그대로 주겠다는 거예요. Nhưng mà David đã hứa rằng David sẽ trao lại tất cả toàn bộ tài sản mà Saul đã từng có cho Mephibosheth ạ. 예. 주님이요 우리 영혼만 구원해 주신 게 아니고요. Không phải là Chúa chỉ cứu rỗi mỗi linh hồn của chúng ta đâu ạ. 우리에게 유업을 주십니다. 유업을. Mà Ngài còn ban cho chúng ta có cơ nghiệp ạ. 갈라디아서 4장. Chúng ta mở sách Galati đoạn 4 ạ. 갈라디아서 4장 Sách Galati đoạn 4. 7절입니다. Galati đoạn 4 câu 7 ạ. 그러므로 내가 이후로는 종이 아니요 아들이니 아들이면 하나님으로 말미암아 유업을 이을 자니라. Như vậy nhờ ơn Đức Chúa Trời anh em không còn là nô lệ nữa mà là con, và nếu là con thì anh em cũng là người thừa kế. 예. 베드로전서 1장에는 썩지 않고 더럽지 않고 쇠하지 아니하는 기업을 잇게 하시나니. Ở trong sách Phi-rơ nhất đoạn 1 thì có nói rằng anh em sẽ được hưởng một cơ nghiệp không hư hoại, không hen ố, không suy tàn để dành cho các tầng trời ạ. 예. 주님이요 유업을 주시는 거예요 우리에게. Chúa thì ban cho chúng ta cơ nghiệp ạ. 예. 그것을 우리가 좀 생각해야 됩니다. Và chúng ta cần phải suy nghĩ đến cơ nghiệp đó ạ. 복권에 당첨되는 사람들이 가끔 있어요. Thi thoảng thì cũng có những người mà trúng xổ số ạ. 예, 저희 사이공교회 어떤 자매님의 오빠가 Có một
anh trai của một người chị em ở Hội Thánh Sài Gòn ạ, 복권에 당첨됐더라고요. thì đã trúng xổ số ạ. 그래서 집을 지었어요. 집을. Thế nên đã xây một căn nhà. 야, 진짜 실제 당첨이 되나 봐요. Thực sự là trên thực tế là có việc trúng số như vậy ạ. 근데 복권에 당첨됐을 때 Nhưng mà khi mà trúng xổ số ạ, 네, 기분이 어떨까요? thì tâm trạng như thế nào ạ? 기분이 어때요? Tâm trạng như thế nào ạ? 잘 모르시겠죠? Chắc là mọi người không biết rõ đúng không ạ? 당첨되신 적이 Tại 없어서 vì chưa từng được trúng số bao giờ ạ. 상상해 보세요. Nhưng mà hãy thử tưởng tượng đi ạ. 복권에 당첨됐을 때 기쁠까요? 돈을 받았을 때 기쁠까요? Đó là lúc mà mình được nghe tin là mình trúng xổ số là mình cảm thấy vui mừng, hay là khi mà mình nhận được cái số tiền đấy thì mình cảm thấy vui mừng ạ? 당첨됐을 때 기쁜 거예요. Lúc mà trúng số đã cảm thấy vui rồi đúng không ạ? 그 돈을 받을 땐 또 기쁜 거고. Nhưng lúc mà nhận được tiền nữa thì lại vui mừng nữa. 근데 당첨됐을 때 Khi mà trúng xổ số ạ, 그게 약속을 받은 거거든요. thì đó là nhận được lời hứa ạ. 돈이 지급될 거라고 하는 약속을 받은 거예요. Nhận được cái lời hứa là sẽ được cấp tiền cho ạ. 자, 우리도 이 성경을 그렇게 생각해야 됩니다. Và chúng ta cũng phải nghĩ về sách Kinh Thánh tương tự như thế 이 ạ. 성경은 다 언약이거든요. Bởi vì tất cả nội dung trong sách Kinh Thánh đều là lời hứa ạ. 하나님은 약속을 어기는 분이 아니죠. Đức Chúa Trời không phải là đấng làm trái lại lời hứa, không phải là đấng thất hứa. 누가복음 7장 한번 보시죠. Chúng ta mở sách Luca. 누가복음 6장 Đoạn 6 ạ. 네, 22절입니다. Luca đoạn 6 câu 22. 인자를 인하여 사람들이 너를 미워하며 멀리하고 욕하고 너희 이름을 악하다 하여 버릴 때에는 너희에게 복이 있도다. Phước cho các con khi vì cớ con người mà bị người ta ghen ghét, xua đuổi, mắng nhiếc, loại bỏ tên các con như kẻ gian ác. 그날에 기뻐하고 뛰놀라 하늘에서 너희 상이 큼이라. Trong ngày ấy các con hãy hớn hở nhảy mừng, vì kia phân thưởng của các con ở trên trời là rất lớn. 네, 언제 기뻐하고 뛰노는 거예요? Khi nào mà hớn hở vui mừng nhảy múa ạ? 네, 그 날이니까. Bởi vì là ngày ấy ạ. 네? 하늘에서 복을 받을 때입니까? 땅에서 핍박을 받을 때입니까? Là cái lúc mà nhận được phần thưởng ở trên trời, hay là cái lúc mà bị bắt bớ ở trên đất này ạ? 땅에서 핍박받을 때는요, 복권 당첨된 거예요. Lúc mà bị bắt bớ ở trên đất này thì đó là trúng số đấy ạ. 네. 그리고 그걸 가지고 하늘에서 바꿔요. 상급으로 바꾸는 거예요. Rồi cái vé trúng số đó thì sau này khi mà lên thiên đàng thì sẽ thay đổi thành phần thưởng ạ. 그 복권 당첨된 것을 안 믿으면 Nếu như chúng ta không tin rằng mình đã trúng số ạ, 네, 하나도 안 기쁠 겁니다. thì mình sẽ không cảm thấy vui một tí nào ạ. 의심하겠죠. 아, 설마 의심. Chắc chắn là sẽ nghi ngờ đúng không? 설마 이게 당첨됐겠어? Chẳng có lẽ là cái này đúng là trúng xổ số. 내가 그렇게 운이 좋은 사람이 아닌데 Mình đâu có phải là người có vận may như vậy đâu. 못 믿어. Không thể tin được. 그건 기쁘지 않죠. Thế thì sẽ không thấy vui ạ. 근데 사실 이 말씀은요, 다 약속이고. Nhưng mà sự thật thì tất cả lời ở trong sách Kinh Thánh đều là lời hứa ạ. 그러니까 우리가 주님의 일을 할 때 기쁠 수 있는 거예요. Và khi mà chúng ta làm công việc của Chúa thì chúng ta cảm thấy vui mừng ạ. 우리가 봉사할 때 기쁠 수 있는 거예요, 사실은. Sự thật thì khi mà chúng ta phục vụ thì chúng ta cảm thấy vui mừng ạ. 왜냐면 그거 상이 있거든요. Bởi vì tại đó có phần thưởng ạ. 네. 상을 받을 때도 기쁘지만 Lúc mà nhận phần thưởng cũng cảm thấy vui ạ. 상을 약속받을 때 또 기쁜 거예요. Và lúc mà nhận được cái lời hứa trao phần thưởng đó thì cũng cảm thấy vui ạ. 네, 우리가 전도할 때 또 때로는 핍박을 당할 수도 있습니다. Khi mà chúng ta đi truyền giảng, đôi khi chúng ta cũng có thể bị bắt bớ ạ. 우리가 하나님의 일을 하면서 오해받을 때도 있고 Rồi khi mà chúng ta làm công việc của Chúa thì có đôi lúc chúng ta bị hiểu lầm ạ. 또 정말 괴로울 때도 있습니다. Rồi cũng có lúc mà thực sự cảm thấy rất là đau khổ ạ. 그런데 그때 기뻐해야 되는 거예요. Nhưng mà cái lúc đó hãy vui mừng đi ấy ạ. 약속이 있기 때문에 Bởi vì 그렇습니다. có lời hứa nên mới như thế ạ. 상급으로 바뀌어질 겁니다. Mọi cái điều đó sẽ được thay đổi thành phần thưởng ạ. 다시 사무엘하 Chúng ta mở lại sách Sa-mu-el 2 ạ, 9장입니다. đoạn 9 ạ. 사무엘하 9장 Sa-mu-el 2 đoạn 9 7절 câu 7 ạ. 마지막 부분에 보시면 Ở phía cuối câu 7 ạ. 또 너는 항상 내 상에서 먹을지니라. Con sẽ luôn dùng bữa tại bàn ăn của ta. 내 상에서 먹는다는 것은 Được ăn tại bàn ăn của ta. 다윗이요 자기 아들처럼
여겼다 이런 Có 뜻입니다. nghĩa là David coi Mephibosheth như là con trai của mình ạ. 생명을 보장해 줬고 David đã bảo toàn tính mạng cho Mephibosheth, 또 모비보셋을 위로했고 rồi an ủi cho Mephibosheth ạ. 그리고 재물까지 베풀어 줬습니다. Và thậm chí là đã ban luôn cả của cải vật chất 그것도- cho Mephibosheth ạ. 그것도 큰 은혜가 베풀어진 거죠. Đấy, những cái điều đó thôi cũng là những cái ân điển rất lớn rồi đúng không ạ? 거기서 그친 것이 아니고 Mà không phải chỉ kết thúc tại đó, 다윗은 모비보셋을 사랑한 겁니다. mà David còn yêu thương Mephibosheth nữa ạ. 예, 주님도요. Chúa cũng vậy ạ. 우리를 구원하셔서 영원한 생명을 주시고 Chúa đã cứu rỗi chúng ta, ban cho chúng ta sự sống đời đời ạ. 또 우리를 항상 위로하시고 Ngài luôn luôn an ủi chúng ta. 또 우리에게 유업을 약속해 주셨는데 Và Ngài cũng đã ban cho chúng ta cái lời hứa về cơ nghiệp ạ, hưởng thụ cơ nghiệp ạ. 뿐만 아니고요. Không những vậy ạ, 우리를 사랑하십니다. mà Ngài còn yêu thương chúng ta nữa ạ. 그게 은혜잖아요. Đấy chẳng phải là ân điển hay sao ạ? 내가 내게 장가들어 영원히 살겠고 Ta đã cưới ngươi cho ta và ngươi sẽ được sống với ta mãi mãi ạ. 예수님이 우리에게 장가들기를 원하십니다. Đức Chúa Giêsu thì muốn cưới chúng ta. 네. 결혼한다 이 말이에요. Cưới ạ, kết hôn ấy ạ. 우리 사랑한다는 말이거든요. Đó chính là việc mà yêu thương, đó chính là việc mà Chúa yêu thương chúng ta đấy ạ. 이게 이루어질 수 있을까요? Điều này có thể nào mà diễn ra được không ạ? Thực hiện được không ạ? 하나님의 아들과 Lấy con trai của Đức Chúa Trời ạ. 이 벌레와 같은 사람이 Con trai của Đức Chúa Trời lại đi lấy một loài người giống như là sâu bọ này ạ. 이루어질 수 없는 사랑인데 Đấy là cái tình yêu thương không thể nào mà được hoàn tất đúng không ạ? 네. 얼마 전에 일본에서요. Nhưng mà không bao lâu trước đây thì ở Nhật Bản ấy ạ. 일본에도 이제 왕이 있어요. Ở Nhật Bản thì cũng có vua. 네. 그래서 공주가 Thế là công chúa của Nhật Bản ạ. 일반인하고 결혼한 일이 있었습니다. Đã có một cái vụ việc là công chúa của Nhật Bản lấy 일본 kết hôn với một dân thường ạ. 일본 사람들 93%가 반대했습니다. Và 93% dân Nhật đã phản đối điều đó. 그러니까 난리가 난 거예요. Thế là đã xảy ra một cái sự hỗn loạn ạ. 원래 왕족들은 이제 왕족들하고끼리만 결혼할 수 있잖아요. Những người ở trong hoàng tộc thì phải kết hôn với những người ở trong hoàng tộc đúng không ạ? 네. 신분의 차이를 뛰어넘어서 결혼한다는 건 굉장히 어려운 Nhưng 일이거든요. mà cái việc mà vượt qua cả cái thân phận của mình để mà lấy nhau như vậy đó là một việc rất khó ạ. 결혼하면은 300억 동의 그 돈이 나오게 되는데 왕족이 Và ở hoàng tộc đó thì còn nói rằng nếu như một công chúa này mà kết hôn thì sẽ cho 30 tỷ đồng ạ. 네. 그것도 받지 않고. Thế nhưng mà công chúa này cũng không nhận cái đó ạ. 그래서 결국에는요 공주의 신분을 포기했어요. Thế nên là cuối cùng thì cô công chúa này đã từ chối nhận cái số tiền đó ạ. 그 공주 이름이 마코 공주인데 Tên của công chúa là tên là Marco ạ. 지금 미국에서 살고 있더라고요. Và hiện bây giờ thì đang sống ở bên Mỹ ạ. 잘 살고 있더라고요. Và đang sống rất tốt ạ. 신분의 차이를 뛰어넘어서 결혼한 거예요. Tức là đã vượt qua cái thân phận của mình để lấy một người thường như vậy ạ. 우리와 주님의 사랑도 이 신분의 엄청난 격차를 뛰어넘어서 이루어진 겁니다. Và tình yêu thương giữa chúng ta với Chúa cũng vậy ạ, vượt qua rất nhiều những cái rào cản để mà được kết nối với nhau như vậy, hoàn tất như 대단한 vậy. 사랑이 이루어진 Thế 거예요. nên là một cái tình yêu rất tuyệt vời đã được 다윗이 hoàn tất đấy ạ. 모비보셋을 사랑하는 것도 마찬가지입니다. Việc mà David yêu thương Mephibosheth cũng tương tự như thế ạ. 원수의 아들을 사랑한 거예요. Yêu thương con của kẻ thù mình ạ. 그렇잖아요. Chẳng phải vậy hay 사울의 sao? 손자잖아요. Chẳng phải là Mephibosheth là cháu của Saul hay sao ạ? 그러니까 주님이 우리에게 주신 이 은혜가 이 사랑입니다. 사랑. Thế là đây chính là ân điển mà Chúa đã ban cho chúng ta và chính là tình yêu mà Chúa ban cho chúng ta. 그리고 우리 안에 들어와 계신다고 그러죠. Rồi Chúa có nói rằng Chúa ngự ở bên trong chúng ta. 예, 그거 사실이거든요. Đó cũng là sự thật ạ. 주님이 우리 안에 들어와 계십니다. Chúa đã đi vào bên trong chúng ta rồi ạ. 너무 사랑하니까 그런 거예요. Bởi vì Ngài rất yêu thương chúng ta nên mới thế ạ. 사랑하면 같이 살죠. 결혼해서 같이 살잖아요. Khi mà yêu thương nhau thì sẽ kết hôn với nhau và sống cùng với nhau ạ. 주님도 우리 사랑하시기 때문에 들어와 같이 사시는 Bởi vì 겁니다. Chúa yêu thương chúng ta nên Chúa đã đi vào bên trong chúng ta và sống ở trong chúng ta. 이 왕의 식탁은요. Và bàn ăn của vua 이게 아주 중요한 자리거든요. là một cái vị trí rất là quan trọng ạ. 이 하나님이 우리를 중요한 위치에 앉혀 주신 거예요. Và Chúa thì cho chúng ta, Đức Chúa Trời cho chúng ta được ngồi ở một cái vị trí quan trọng ạ. 세상 사람들은 Những người thế gian này ạ, 높은 사람들하고 식사하기를
원합니다. Họ muốn được ăn cơm dùng bữa với những người có địa vị cao ạ. 혹은 같이 골프를 치거나 Hoặc là cùng nhau đi đánh gôn ạ. 뭔가 사적인 자리를 만들고 싶은 거예요. Tức là muốn tạo ra một cái mối quan hệ nào đó cho nó 개인적인 자리. tạo ra những cái mối quan hệ riêng giữa mình với cái người có địa vị cao đó. 왜냐면 그런 자리에서 중요한 일이 논의될 수가 있거든요. Bởi vì tại những cái vị trí riêng như thế vậy thì có thể là mà có thể thảo luận về những cái việc quan trọng được ạ. 이해되세요? Mọi người hiểu không ạ? 괜찮아요? Chẳng phải vậy hay 그러니까 sao? 왕의 식탁이라는 것은 Thế là cái bàn ăn của vua ở đây ạ, 이게 중요한 자리거든요. là một cái vị trí rất quan trọng ạ. 거기서 자연스럽게 나오는 얘기들이 나라의 정책이 되는 거예요. Những lời nói ra một cách tự nhiên ở đó sẽ trở thành chính sách của quốc gia đấy ạ. 자리거든요. Thế nên là cái vị trí đó là một cái vị trí quan trọng ạ. 우리를 중요한 자리로 불러주신 거예요. Chúa thì đã kêu gọi chúng ta đến một cái vị trí quan trọng ạ. 고린도전서 Chúng ta 6장입니다. mở sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 6 ạ. 고린도전서 Cô-rinh-tô 2 đoạn 6 ạ. 6장 2절입니다. Đoạn 6 câu 2 ạ. 같이 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 성도가 세상을 판단할 것을 너희가 알지 못하느냐? 세상도 너희에게 판단을 바꿨거든 지극히 작은 일 판단하기를 감당치 못하겠느냐? 고린도전서 Em 6장 dịch là Cô-rinh-tô nhất đúng không mọi người? 고린도전서 6장 2절. Cô-rinh-tô, em xin lỗi nha, Cô-rinh-tô nhất đoạn 6 câu 2 ạ. Anh em không biết các thánh đồ sẽ xét xử thế gian sao? Nếu thế gian bị anh em xét xử thì tại sao anh em lại không thể xét xử những việc nhỏ nhặt? 성도가 세상을 판단한다? Ở trong câu này có nói rằng thánh đồ sẽ xét xử thế gian ạ. 왕의 식탁에 불러주셨다는 이 말은요 이런 겁니다. Thế là cái việc mà được gọi vào ngồi vào bàn ăn của vua là giống như thế này đấy ạ. 정말 중요한 위치로 우리를 높여주신 거예요. Chúa đã tôn cao chúng ta lên một cái vị trí rất cao ạ, cao trọng ạ. 우리가 이제 하나님 나라에 가면요. Khi mà chúng ta vào vương quốc của Đức Chúa Trời ạ, 하나님과 같은 역할을 우리가 하게 될 겁니다. thì chúng ta sẽ làm những cái vai trò giống như Đức Chúa Trời ạ. 지금도 우리가 이 땅에서요. Ngay cả bây giờ lúc mà chúng ta sống ở trên đất này ạ, 하나님의 일을 하고 있습니다. thì chúng ta cũng đang làm công việc của Đức Chúa Trời ạ. 이들만 하나님의 나라를 위하여 역사하는 자들이라. Vì những người 하나님의 này 나라를 là những người cùng làm việc công việc của Đức Chúa Trời, vì vương quốc của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 나라를 위하여 함께 역사하는 자들이라. Là những người cùng làm việc vì vương quốc của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 일을 맡기신 거예요. Tức là Đức Chúa Trời Ngài đã giao phó công việc của Ngài cho chúng ta. 교회에서 임원들이 회의를 합니다. Các anh chị em ở trong ban phục vụ của hội thánh thì họp với nhau ạ. 또 하나님의 뜻이 무엇일지 이렇게 분별을 합니다. Rồi cũng phải phân biệt xem là đâu mới là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 1년 계획을 세우고 Thế nên là mới lập ra một cái lịch trình của 또 cả năm 하나님의 ạ. 말씀을 어떻게 전할지 1년 동안 애를 쓰거든요. Rồi trong suốt cả năm thì cố gắng nỗ lực làm sao để mình có thể truyền giao được lời của Chúa đi ạ. 예. 그게 사람의 일이 아니잖아요. Và đấy thì không phải là công việc của con người ạ. 돈 버는 일도 아니잖아요. Mà cũng không phải là việc kiếm tiền ạ. 복음을 전하는 일이지 않습니까? Chẳng phải đó là công việc chuyên giao tin lành hay sao ạ? 성경에 하나님의 사업이라는 단어가 Thế 나오는데 nên ở trong sách Kinh Thánh thì có xuất hiện cái cơ nghiệp của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 일을 하는 거라고요. Đó là làm việc của Đức Chúa Trời ạ. 세상에서 누가 하나님의 일을 할 수 있겠습니까? Trên thế gian này ai là người có thể làm được công việc của Đức Chúa Trời ạ? 대단한 능력이 있는 사람도 Kể cả những người mà có những cái năng lực vĩ đại tuyệt vời đi chăng nữa 하나님의 일을 할 수가 없어요. thì họ cũng không thể làm được công việc của Đức Chúa Trời đâu ạ. 자격이 안 됩니다. 자격. Họ không đủ tư cách ạ. 구원을 받아야지 하나님의 일을 할 수 있잖아요. Phải nhận được sự cứu rỗi thì mới có thể làm được công việc của Đức Chúa Trời ạ. 우리만 할 수 있는 거예요. 우리만. Thế là công việc của Đức Chúa Trời là chỉ có chúng ta mới có thể làm được ạ. 구원받은 우리만. Chỉ có chúng ta, những người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리가 지금도 왕의 식탁에 있는 겁니다. Thế nên bây giờ chúng ta cũng đang được ngồi vào bàn ăn của vua đấy ạ. 주님하고 아주 중요한 일을 우리가 함께 동역하고 있는 거예요. Và chúng ta đang cùng đồng lao trong cái công việc mà Chúa coi là quan trọng đấy ạ. 이 성도의 위치가요. Thế là cái vị trí của thánh đồ ạ, 보통 위치가 아니거든요. không phải là một cái vị trí tầm thường đâu ạ. 그리고 이 식탁은요 사교의 자리죠. 사교의 자리.
Và cái bàn ăn đó là cái nơi để có thể giao lưu, đúng không ạ? 이 무비보셋은 다윗과 매일매일 친밀한 사귐을 가졌습니다. Mephibosheth mỗi ngày đều có được cái mối tương giao mật thiết với David ạ. 이거 얼마나 특권이에요. Thế nên đó là một cái đặc quyền lớn biết bao ạ. 당시에 다윗을 만나는 것이 쉬웠을까요? 어려웠을까요? Và cái thời đó cái việc mà gặp được David có phải là một việc dễ hay là một việc khó ạ? 개인적으로 만나기 어려워요. Cá nhân đi gặp thì rất khó ạ. 네. 개인적으로 어떻게 다윗을 만날 수 있겠어요? Cá nhân thì làm sao mà có thể gặp được David ạ? 출애굽했을 때 Vào lúc mà xuất ra khỏi Ai Cập ạ, 모세가 하루 종일 재판했다고 되어 ở 있습니다. trong sách Kinh Thánh thì có ghi chép rằng Môi-se đã xét xử cả ngày ạ. 모세는요 중요한 일을 처리하느라 너무 바빠요. Môi-se thì rất bận rộn bởi vì phải xử lý những cái việc quan trọng ạ. 그러니까 모세를 하루 종일 기다려도 Thế nên cho dù là có chờ Môi-se cả ngày đi chăng nữa 모세를 못 만나는 거예요. thì cũng không thể gặp được Môi-se ạ. 이스라엘 백성들이. Những người dân Israel ấy. 그런데 모세를 개인적으로 만나는 건 더 어려워요. Nhưng mà cái việc mà cá nhân gặp Môi-se thì lại càng là việc khó hơn ạ. 그렇잖아요. Chẳng phải vậy hay sao ạ? 그런데 우리는요 Nhưng mà chúng ta thì sao ạ? 주님을 개인적으로 만나잖아요. Chẳng phải chúng ta cá nhân chúng ta được gặp Chúa hay sao ạ? 주님을 매일매일 만나지 않습니까? Chẳng phải là mỗi ngày chúng ta đều gặp Chúa hay sao ạ? 우리가 기도할 때 Khi mà chúng 주님이 ta cầu nguyện ạ, 우리 기도를 들으십니다. thì Chúa lắng nghe lời cầu nguyện của chúng ta. 왕의 식탁에 있는 거예요, 우리가. Tức là chúng ta đang được ngồi ở bàn ăn của vua đấy ạ. 예, 왕에게 만왕의 왕이지 않습니까, 주님은? Chẳng phải Chúa là vua của muôn vua hay sao ạ? 우리가 왕에게 언제든지 개인적인 말을 할 수 있어요. Bất cứ lúc nào chúng ta cũng có thể nói chuyện riêng với Chúa được ạ. 우리를 만나 주시는 거예요. Chúa gặp chúng ta. 예, 제자들도 주님과 늘 동행하면서 Và các 얼마나 môn đồ- 많은 그 대화를 했겠습니까? Các môn đồ cũng vậy, khi mà đồng hành cùng với Đức Chúa Giêsu đã nói chuyện nhiều biết bao nhiêu với Chúa ạ. 우리가 지금 그렇습니다. Bây giờ chúng ta cũng đang như vậy đấy ạ. 주님과 동행하고 있습니다. Chúng ta đang được đồng hành cùng với Chúa ạ. 주님과 늘 사겨가고 있습니다. Và chúng ta đang luôn luôn được tương giao với Chúa ạ. 왕의 식탁에 있는 거예요. Chúng ta đang được ngồi vào bàn ăn của vua đấy ạ. 우리가 이 특권을 받은 자입니다. Chúng ta là những người đã nhận được cái đặc ân này ạ. 예. 그 무비보셋이 왕의 식탁에 나갈 때마다 Mỗi khi mà Mephibosheth đến ngồi tại bàn ăn của vua David ạ, 기분이 어땠을까요? thì tâm trạng của Mephibosheth thế nào ạ? 감사해야 되는데 그죠? Phải biết ơn đúng không ạ? 근데 뭐 귀찮아하진 않았을까요? Nhưng mà có thể nào mà Mephibosheth cảm thấy phiền toái không ạ? 이제 다윗을 만나는 거 지겹다. Ôi, chán ngấy cái việc đi gặp David rồi. 그랬을 수도 있잖아요. Chẳng phải có thể như vậy hay sao ạ? 우리가 그럴 수도 있습니다. Chúng ta cũng có thể như vậy đấy ạ. 주님 만나는 거 귀찮아할 수도 있고 Chúng ta có thể cảm thấy phiền khi mà gặp Chúa ạ. 기도하는 것을 또 게을리 할 수 있잖아요. Có thể là chúng ta sẽ cảm thấy lười biếng cho cái việc cầu nguyện ạ. 근데 이것은 너무나 특권이고 중요한 일이죠. Nhưng mà đây là một cái đặc ân, một đặc quyền rất lớn và là một cái việc rất lớn đấy ạ. 그리고 식탁이라는 것은 만족의 자리입니다. Và 만족의 자리. cái bàn ăn đó chính là cái vị trí cảm thấy thỏa mãn ạ. 예, 우리가 음식을 먹을 때마다 참 만족하잖아요, 그죠? Mỗi khi mà chúng ta được ăn đồ ăn thì chúng ta cảm thấy thỏa mãn đúng không ạ? 매일매일 먹는데 Mỗi ngày đều ăn ạ. 어제도 비애청재님 댁에서 청년 모임 했는데요. Hôm qua thì cũng nhóm thanh niên ở nhà người Nhâm Việt ạ. 음식을 너무 맛있더라고 음식이. Món ăn thì rất ngon ạ. 처음에 갔는데 닭발이 쌓여져 있더라고요. Lúc thầy đến thì thấy là nguyên mấy cái đĩa gà, chân gà. 제 닭발 안 먹는데. Thầy thì không ăn chân gà. 근데 이제 나중에 보니까 여러 가지 또 음식들이 나오더라고요. Nhưng mà mãi lúc sau thì thầy mới nhìn thấy là có những món khác nữa. 우리가 음식을 먹으면 참 만족스럽잖아요. Khi mà được ăn đồ ăn vào rồi thì cảm thấy rất là thỏa mãn ạ. 기쁘잖아요. Vui nữa ạ. 주님은 우리에게 늘 음식을 주시거든요. Chúa thì luôn ban món ăn lương thực cho chúng ta. 기쁨을 주시는 겁니다. Tức là Chúa ban cho chúng ta niềm vui đấy ạ. 무비보셋이 5살 때 아버지가 죽었어요. Lúc mà Mephibosheth 5 tuổi thì cha của mình đã chết ạ. 사울이 그때 죽고 망했습니다. Lúc đó thì Saul đã bị tiêu vong và cha của Mephibosheth đã chết ạ. 모르겠습니다. 아마 제대로 된 음식을 그 궁중 음식이죠. 왕의 먹는 그 음식을 무비보셋이 경험할 수 있었을까? Thế thầy cũng nghĩ rằng liệu rằng Mephibosheth đã có thể được hưởng thụ những cái món sơn hào hải vị ở trong hoàng cung chưa? 아마 그런 음식을 제대로 경험해 보지 못했을 수 있습니다. Có thể là Mephibosheth chưa bao giờ được trải nghiệm ăn những cái món sơn hào hải vị đó ạ. 그런데 다윗의 식탁에 가보니까
Nhưng mà khi mà Mephibosheth được đến bàn ăn của vua David ạ, 진귀한 음식이 매일매일 나오잖아요. thì mỗi ngày đều có những cái món ăn sơn hào hải vị ạ. 예. 주님이 우리에게 베풀어 주시는 식탁이 이런 것과 Và 같습니다. cái bàn ăn mà Chúa chuẩn bị sẵn, bày sẵn cho chúng ta cũng tương tự như vậy ạ. 예. 주님 우리에게 기쁨과 만족을 주셔요. Chúa ban cho chúng ta niềm vui và sự thỏa mãn ạ. 전도서 5장 한번 Chúng 보시죠. ta mở sách Truyền đạo đoạn 5 ạ. 전도서 Truyền đạo 5장입니다. Truyền đạo đoạn 5 ạ. 예, 같이 10절 Đoạn 5 câu 10 ạ. 예, 같이 읽어 보시죠. Chúng ta cùng đọc nhé. 은을 사랑하는 자는 은으로 만족함이 없고 풍부를 사랑하는 자는 소득으로 만족함이 없나니 이것도 헛되도다. 참 이게 진리의 말씀인 것 같아요. Và thầy thấy đây đúng thực sự là lời của chân lý ạ. 야, 사람들은 이제 저마다 세상의 것들을 사모하잖아요. Người ta thì mỗi ngày thì đều khao khát những cái thứ của thế gian này ạ. 그래서 자기가 이제 세상의 것을 사모해서 그것을 얻고자 노력하고 하는데요. Nhưng mà họ sống khao khát những cái thứ của thế gian này, rồi sống mỗi ngày cố gắng để có thể nhận được những cái thứ, lấy được những cái thứ đó ạ. 그게 만족을 안 줍니다. Nhưng mà những cái đó nó không đem lại sự thỏa mãn cho họ ạ. 그러니까 만족이 안 되니까 계속 그것을 추구하거든요. Bởi vì không được thỏa mãn nên cứ liên tục mưu cầu những cái đó ạ. 쾌락을 사랑하는 것도 마찬가지예요. Cái việc mà yêu thích khoái lạc cũng như vậy ạ. 쾌락에서 만족을 얻으려고 하는데 Muốn nhận được cái sự thỏa mãn từ khoái lạc đó, 만족을 안 주거든요. nhưng mà 만족이 cái sự 없어요. khoái lạc đó thì không ban cho sự thỏa mãn ạ. 그 기쁨은 일시적인 거고, Niềm vui đó chỉ là tạm thời, nhất thời 그러니까 thôi ạ. 계속 그것을 추구하거든요. Thế cứ liên tục mưu cầu những cái đó ạ. 사랑하는데 만족함이 없어요. 사랑하는데 은을 사랑하는데 은으로 만족함이 없다라는 겁니다. Yêu thích ham tiền bạc, tức là yêu thích tiền bạc nhưng mà chẳng bao giờ được thỏa mãn về tiền bạc 예. cả. 야고보서 1장을 보세요. Chúng ta mở sách Gia Cơ đoạn 1 ạ. 야고보서 Gia Cơ đoạn 1 ạ. 1장 Gia Cơ đoạn 1 16절입니다. câu 16 ạ. 내 사랑하는 형제들아 속지 말라. Thưa anh em yêu dấu của tôi, đừng để bị lừa dối. 예. 은을 사랑하는 자는 은으로 만족함이 없으니 속지 말라는 겁니다. Cái ham tiền bạc chẳng bao giờ được thỏa mãn về tiền bạc ạ. Thế nên mới nói rằng ạ, đừng để bị lừa dối ạ. 각양 좋은 은사와 온전한 선물이 다 위로부터 빛들의 아버지께로서 내려오나니. Mọi ơn lành tốt đẹp và tặng phẩm toàn hảo đều đến từ thiên thượng, được ban xuống từ Cha của sự sáng. 각양 좋은 은사와 온전한 선물은요 하나님께서 주시는 겁니다. Tất cả mọi ơn lành tốt đẹp và tặng phẩm toàn hảo đều đến từ Đức Chúa Trời ban cho ạ. 정말 참된 기쁨을 하나님이 주시잖아요. Thế cái niềm vui đích thực là do Đức Chúa Trời ban cho ạ. 왕의 식탁에 있을 때 참된 만족을 얻을 수가 있습니다. Khi mà ở tại bàn ăn của vua thì sẽ đón nhận được sự thỏa mãn đích thực ạ. 하나님이 주시는 것들을 우리가 먹어야 되거든요. Chúng ta cần phải ăn những cái thứ mà Đức Chúa Trời ban cho ạ. 이 시편에 보면은 기쁨이라는 단어가 굉장히 많이 나옵니다. Ở trong sách Thi Thiên thì có xuất hiện rất nhiều những cái từ vui mừng ạ. 그 신앙생활은 기쁨의 생활이거든요. Đời sống đức tin là đời sống vui mừng ạ. 주님이 우리에게 계속 기쁨을 줍니다. Chúa liên tục ban cho chúng ta niềm vui ạ. 주께서 내게 주신 기쁨은 새 포도주와 곡식이 풍성할 때보다 더하다고 돼 있죠. Ở trong sách Kinh Thánh có nói rằng niềm vui Chúa ban cho tôi rất lớn, lớn hơn cả niềm vui khi có lúa mì và rượu nho dư dật, đúng không ạ? 왕의 식탁에 있는 사람, 그 사람이 계속 기쁘고 만족함을 얻을 수가 있는 거예요. Những người mà được ngồi tại bàn ăn của vua thì sẽ liên tục được thỏa mãn và vui mừng ạ. 예. 그래서 이 무비보셋은요, Thế nên Mephibosheth ạ 다윗에게 여러 가지 은혜를 받은 사람입니다. là một người đã nhận được rất nhiều ân điển từ David ạ. 예. 생명을 보장받았죠. Đã nhận được cái sự bảo toàn tính mạng của mình ạ. 다윗이 무비보셋의 마음을 알아주고 위로해줬죠. Rồi David đã hiểu cho cái tấm lòng của Mephibosheth rồi an ủi cho Mephibosheth ạ. 또 재산을 축복해줬죠. Rồi đã chúc phước cho Mephibosheth là ban tài sản cho Mephibosheth, đúng không ạ? 그리고 사랑의 위치로 불러주신 겁니다. Rồi David đã kêu gọi Mephibosheth vào cái vị trí được yêu thương ạ. 예. 우리도 마찬가지입니다. Và chúng ta cũng tương tự như vậy ạ. 예.
그래서 우리는 Thế nên ạ, 이제 무비보셋이 다윗을 사랑하고 은혜를 갚았잖아요. thế nên chẳng phải là Mephibosheth đã yêu thương David và báo đáp lại cái ơn mà mình đã nhận được hay sao? 우리도 받은 은혜를 늘 기억하고 Thì chúng ta cũng vậy, chúng ta phải luôn luôn nhớ đến những cái ân điển mà chúng ta đã đón nhận được ạ. 은혜 갚는 삶을 살아야 됩니다. Và cần phải sống một cái đời sống báo đáp ân điển ạ. 그것이 신앙생활입니다. Đấy chính là đời sống đức tin đấy ạ. Chúng 기도하겠습니다. ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Đức Chúa Trời, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa. 저희에게 주신 모든 은혜를 인하여 감사를 드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa về mọi ân điển Ngài đã ban cho chúng con. 주님, 저희가 받은 은혜가 얼마나 많은지 알 수 있도록 도와주시고 Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể biết rằng những ân điển chúng con đã đón nhận được từ Chúa là nhiều biết bao. 이제는 주님께 은혜 갚는 삶을 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ chúng con để từ bây giờ chúng con có thể sống một đời sống báo đáp ân điển của Chúa. 주님, 우리 하노이 교회 형제자매님들에게도 더욱 큰 은혜를 허락해 주시고 Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài hãy ban ân điển lớn hơn nữa cho các anh chị em ở Hội Thánh Hà Nội. 그 은혜에 감동된 자, 또 은혜를 갚고자 또 주님께 스스로 종된 자가 나올 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để trong chúng con đây có thể xuất hiện người cảm động bởi ân điển Chúa đã ban, có nảy sinh được cái tấm lòng tự nguyện muốn báo đáp ân điển đó và tự nguyện trở nên đầy tớ của Chúa mãi mãi. 주님, 이번 한 주간 또 동남아 선교사 수련회가 계획되어 있습니다. Chúa ơi, trong vòng tuần này chúng con có kế hoạch diễn ra hội tu dưỡng nhà truyền giảng Đông Nam Á. 또 동남아 지역에 각국에서 수고하시는 목사님들 또 이번 수련회를 통해서 또 충전되는 그 귀한 시간들이 될 수 있도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để thông qua hội tu dưỡng nhà truyền giảng lần này thì các mục sư đang giao giảng lời của Chúa ở trên các quốc gia khu vực Đông Nam Á này sẽ có thể được tiếp thêm sức và được nạp thêm sức. 또 함께 교제함으로 또 각국에 있는 어려움들을 해결할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và chúng con mong muốn rằng Chúa giúp đỡ để thông qua cái sự thông công với nhau thì các mục sư có thể giải quyết được những cái vấn đề khó khăn đang gặp phải tại quốc gia mình đang truyền giáo. 또 수련회를 준비하고 또 봉사해 주시는 우리 하노이 교회 형제자매님들에게도 함께 해 주셔서 Nguyện xin Chúa Ngài cũng ở cùng với các anh chị em ở trong Hội Thánh Hà Nội là những người đang cố gắng đang chuẩn bị và phục vụ cho hội thảo hội tu dưỡng các nhà truyền giảng. 즐거운 마음으로 봉사할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để mọi người có thể phục vụ với tấm lòng vui mừng và cảm 또 tạ. 주님께서 축복해 주심으로 모든 것을 보상받을 수 있도록 도와주시기 원합니다. Và chúng con mong muốn rằng Chúa ấy giúp đỡ, Ngài cũng bồi thường và chúc phước, bồi thường bằng những ân điển và sự chúc phước của Ngài. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.